Xin chào các bạn, chào mừng các bạn quay trở lại với kênh dạy cắt may miễn phí của Windy Kim. Các bạn có thể chọn vào phần video hoặc là phần danh sách phát để xem đầy đủ những mẫu video mình đã hướng dẫn nha. Và đừng quên nhấn nút đăng ký để nhận được thông báo khi có video mới nhất nha. Trong video ngày hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách cắt may một chiếc quần baggy là dạng quần có phần đây là quần baggy, có phần lưng dây kéo, quần tay như thế này và có một phần ly phía trước, hai phần túi xéo hai bên. Về chất liệu vải, nếu như các bạn thích may dạng quần có dáng đứng thì các bạn có thể chọn chất liệu vải như là tissue, vải kaki, vải đuổi. Còn nếu như các bạn thích dạng quần mềm rũ hơn thì có thể chọn chất liệu vải như là vải lụa, vải trượt, vải tuyết mưa. Còn nếu như các bạn thích vải có độ co giãn thì có thể chọn chất liệu như là umi, cát hàng. Định lượng vải thì sẽ từ 1 đến 1m1 tùy theo chiều dài các bạn ha. Bây giờ mình sẽ đi vẽ phần rập quần. Trước khi vẽ phần rập thì các bạn sẽ cần có các số đo như sau. Nhất là vòng bụng. Vòng bụng này sẽ tùy thuộc theo là các bạn may quần là lưng cao hay lưng thấp. Nếu như các bạn muốn may cái phần quần có độ cao của phần đáy tới đâu thì các bạn sẽ đo cái số đo vòng bụng của mình ngay đó nha. Có thể là các bạn thích may là quần nằm ngang rốn hoặc là thích cao hơn thì các bạn sẽ đo theo cái số đo đó nha. Thứ hai là vòng mông. Vòng mông thì các bạn sẽ đo một vòng xung quanh cái phần điểm nở nhất của cái phần mông của mình. Thứ ba là hạ gối. Hạ gối này thì các bạn sẽ đo từ cái phần vòng bụng, từ cái điểm mà các bạn muốn cho cái phần chiều dài của quần á. Các bạn sẽ đo từ cái phần ngang bụng của mình đo xuống tới đầu gối của mình ha. Và ở cái phần vòng gối của mình thì các bạn sẽ đo số đo vòng gối. Tiếp theo là dài quần. Dài quần này cũng tùy thuộc là các bạn thích cho cái phần quần dài tới đâu mà các bạn sẽ đo số đo tới đó. Và đo cái điểm này thì sẽ bắt đầu từ vòng bụng tới cái phần chiều dài quần của mình. Chiều dài phần quần này thì có thể là ngang cái phần bắp chân của mình hoặc là xuống tới trên mắt cá khoảng 4 đến 5 cm ha. Tùy theo độ dài các bạn mong muốn. Và cuối cùng là ống quần. Ống quần này thì là không phải là mình sẽ đo sát mà mình sẽ đo theo cái số đo của mình mong muốn ha. Thường ống quần baggy thì mình cũng may tương đối ôm, không có may phần ống quần rộng. Ở đây ống quần là 28. Bây giờ mình bắt đầu vẽ phần rập nha. Đầu tiên thì các bạn sẽ kẻ một cái đường trục. Nếu như các bạn vẽ trực tiếp trên vải thì các bạn sẽ chừa ra khoảng 1,5 đến 2 cm để mình làm cái phần đường may. Còn nếu như các bạn vẽ trên giấy thì có thể không cần chừa cũng được. Ở đây mình chừa cho các bạn dễ nhìn ha. Sau đó các bạn sẽ kẻ một cái đường vuông góc ở đây để làm cái phần lưng quần. Từ điểm này mình sẽ xác định phần hạ đáy. Phần hạ đáy này mình sẽ lấy công thức là bằng số đo vòng mông chia cho 4. Sau đó mình sẽ cộng theo cái phần mà các bạn muốn cho cái phần lưng độ rộng, độ cao tới đâu ha. Mình sẽ cộng từ 1 đến 5 cm. Vậy khi nào thì mình cộng 1 và khi nào thì mình cộng 5? Nếu như mà các bạn cộng 1 thì cái phần quần của mình, cái lưng quần nó sẽ nằm dưới phần rốn khoảng 3 cm nha. Còn nếu như mà các bạn muốn cho cái phần lưng quần của mình nó cao hơn thì mình sẽ cộng theo cái phần này. Ví dụ là mình là vẽ ngang trên phần rốn chút xíu hoặc là ngang rốn thì mình có thể cộng từ 4 đến 5 cm ha. Ở đây mình thích cái phần quần lưng cao hơn rốn khoảng 1 cm nên là mình sẽ cộng khoảng 4 cm nữa nha. Ở đây vòng mông là 94 chia 4 là 23,5 và mình sẽ cộng với 4 cm là 27,5. Đánh dấu thêm một điểm bên này nha để mình kẻ cho nó thẳng. Từ đường ngang đáy này các bạn sẽ xác định phần đường ngang mông của mình. Đường ngang mông thì mình sẽ lấy là từ đường ngang đáy các bạn sẽ lấy lên từ 6 đến 7 cm. Nếu như bạn nào vòng mông nhỏ thì mình sẽ lấy là khoảng 6 cm. Còn nếu như số đo vòng mông lớn thì mình sẽ lấy là 7 cm nhé. Phần này sẽ là 6 đến 7. Tiếp theo là mình xác định đường hạ gối. Hạ gối đây là 57. Các bạn đo luôn phần dài quần ha. Dài quần là 87.
Tiếp tục dựng hai đường này. Là mình dựng xong những cái phần đường ngang rồi. Bây giờ mình sẽ xác định trước là phần ngang mông trên cái đường hạ mông này, là điểm này nha các bạn. Từ phần này mình sẽ xác định phần ngang mông. Nếu như là quần bình thường thì các bạn có thể lấy là bằng vòng mông chia cho 4. Vì quần này là quần baggy, tức là cái phần quần phía trên này nó sẽ hơi rộng chút xíu, nên là mình sẽ cộng thêm 1 cm. Đây, các bạn tính từ điểm này vào nha. Ở đây vòng mông 94 chia cho 4 là 23.5 cộng 1 cm là 24.5. Sau đó các bạn sẽ chia đôi đoạn này ra để mình xác định cái đường trục chính chung ha. Chia đôi là còn 12.25. Mình cũng tính ở đây luôn. 12.25. Kẻ một đường trục chính giữa. Từ điểm này các bạn sẽ chấm thẳng xuống, vuông góc với đường trục đường ngang đáy ha, đánh dấu một điểm ở đây. Từ đây mình sẽ, đây là đường ngang đáy nè, từ đường ngang đáy thì mình sẽ xác định phần ra đáy. Ra đáy thân trước sẽ từ 3 đến 4 cm. Bạn nào có số đo vòng mông dưới 80 cm thì mình có thể lấy là 3 cm. Còn nếu vòng mông mà trên 90 thì mình sẽ lấy là 4 cm. Còn nếu như ở đoạn chính giữa như là 85 thì mình có thể lấy là 3.5 cm. 3 đến 4 cm. Sau đó từ điểm này, tức là cái đường vuông góc xuống đó các bạn. Đánh dấu ở đây ha. Từ điểm vuông góc này các bạn sẽ lấy ra khoảng 0.75 để mình đánh cái độ nghiêng của phần đáy quần. Sau đó các bạn sẽ vẽ một cái đường chéo như thế này và chia đôi đoạn này ra, đánh vào cái góc chéo này nha các bạn. Sau đó các bạn lại chia đôi phần này ra. Là các bạn được cái phần đáy quần như thế này. Tiếp theo mình sẽ xác định ngay cái phần gối của mình nè. Ở cái phần gối thân trước, với cái số đo phần gối này là khi mình đo là nó ôm sát, nhưng mà khi thực tế khi mình mặc thì để mình đứng lên ngồi xuống nó thoải mái thì mình sẽ cần cộng thêm cái cử động phần gối này. Lượng cử động này thì có thể từ 2 đến 3 cm ha. Đây mình muốn cho nó rộng rãi nên mình sẽ cộng là 3 cm là 38. Với phần thân trước các bạn sẽ lấy là vòng gối đã cộng cử động chia cho 2, và thân trước mình sẽ trừ đi 1 cm. Ở đây là 35, mình cộng cử động là 3 là 38. Nếu như bạn nào thích cho cái phần quần ôm hơn thì các bạn có thể cộng ít hơn từ 1 cm hoặc là 2 cm nếu mà phải co giãn ha. Đây là vòng gối là 38 chia cho 2 là còn 19, 19 trừ đi 1 là còn 18. Đây vòng gối là 18. Thì các bạn sẽ cần tính từ trục chính chung ra ha, hai bên chia đều ra sẽ cho là 18. Đây 18 cm. Tức là chia ra mỗi bên, bên này mỗi bên là 9 cm từ cái đường trục chính chung này ra. Và tới ống quần. Ống quần thì mình sẽ lấy là ống quần chia cho 2 và thân trước mình cũng trừ đi 1. Ống quần là 28 chia 2 là 14. 14 trừ cho 1 là còn 13. Đây các bạn chia đôi ra, tức là còn mỗi bên là còn 6.5. Như vậy từ phần ngang mông này các bạn sẽ lượn xuống tới phần ống quần. Xuống phần gối và sau đó xuống tới phần ống quần. Nếu như là quần baggy thì các bạn sẽ thấy là nó giống như là trên một cái đường thẳng như thế này. Sau đó các bạn sẽ vẽ đường sườn trong bằng cách nối từ phần gối xuống tới phần ống quần như thế này. Và từ phía trên này thì mình sẽ vẽ cho nó hơi lượn ra như thế này. Đây các bạn sẽ được cái phần sườn trong như thế này. Từ điểm này các bạn sẽ lấy xuống là 2 cm. Sau đó các bạn sẽ đặt cây thước từ điểm này thẳng qua như thế này. Sau đó mình sẽ xác định số đo của vòng bụng. Các bạn sẽ lấy là vòng bụng chia cho 4
Sau đó nếu như mà mình có cái phần ly thì mình sẽ cộng thêm cái phần ly của mình. Ví dụ quần này mình làm 1 ly và 1 ly này là 3 cm. Mình sẽ lấy vòng bụng chia 4 và cộng cho 3. Ở đây là 1/4 vòng bụng, 77 chia 4 là 19.25 và mình sẽ cộng với 3 cm phần ly là 22.25. Như vậy sau đó mình chỉ cần vẽ cho nó cong đều cái phần này là được. Sau đó trên đoạn này các bạn sẽ xuống là khoảng 0.5 cm nhé. Để mình vẽ cong cái phần lưng này cho nó mềm mại hơn. Và như mình nói là mình sẽ làm cái phần lưng rời thì tùy theo các bạn muốn làm bản lưng bao nhiêu ha. Ví dụ mình làm bản lưng của mình là 3.5 cm. Các bạn sẽ vẽ đều quanh cái phần điểm ngang lưng này xuống là 3.5. Cái phần lưng này chút nữa mình sẽ gọt vỏ đi. Và đây là khi cái phần cửa quần thì sẽ có cái phần môi. Thì phần môi này sẽ tùy các bạn muốn làm môi liền hay là môi rời ha. Ví dụ là môi liền thì các bạn sẽ lấy từ phần ngang mông này, các bạn lấy lên là 1 cm. Nối thẳng cái đường này ra. Nếu như là môi liền thì mình sẽ lấy ra khoảng 3.5 cm. Vẽ song song với phần đường này và đánh cong về phía cuối. Còn nếu như các bạn làm môi rời thì các bạn chỉ cần chừa phần này là 1 cm thôi nhé. Sau đó là tới làm phần ly. Phần ly này sẽ là ly gấp nếp ha. Phần ly gấp nếp ở đây, phần ly thì mình sẽ lấy là mình làm 3 cm. Thì từ đường trục chính trung này các bạn sẽ lấy ra là 3 cm. Thì cái phần này mình sẽ gấp 2 phần liền lại với nhau và thành cái phần ly ở đây. Khi các bạn cắt phần rập thì các bạn sẽ bấm dấu hai cái phần này để khi mình may 2 phần cho nó chính xác lại nha. Và nếu như các bạn có làm phần túi quần, làm túi xéo chẳng hạn thì mình sẽ có thể lấy từ phần đường mép nè, từ phần sườn ngoài này các bạn có thể lấy ra từ 4 đến 5 cm cho cái phần túi quần này. Đây là cái phần túi xéo ha. Độ rộng của phần túi xéo này có thể từ 12 đến 13 cm. Bây giờ mình sẽ cắt rời phần rập này ra để sang dấu mình vẽ cái phần rập quần thân sau. Đây, để vẽ phần thân sau thì các bạn sẽ cắt phần rập thân trước ra. Đây là phần rập thân trước mình đã cắt rời ra. Sau đó các bạn sẽ sang dấu các đường như là ngang lưng, ngang mông, ngang đáy, ngang gối và dài quần ở đây. Sau đó các bạn sẽ sang dấu phần rập cho cái phần sườn. Thì phần sườn này nó sẽ giống nhau ở cái phần từ phần ngang gối trở xuống nè. Thân trước mình có trừ đi 1, thân sau mình sẽ cộng thêm cho 1. Tức là mỗi bên mình sẽ dư thêm là 1 cm. Là các bạn sẽ từ phần này các bạn sẽ lấy ra là 1 cm. Đây đều là 1 cm nhé. Các bạn sang dấu phần này. Trên phần ngang mông thì các bạn sẽ lấy phần thân sau là ra là 1.5 cm. Và mình cũng vẽ lượng cái phần này cho nó êm vào. Và các bạn cũng lấy dấu điểm này. Điểm mà các bạn vẽ đường trục vuông góc xuống nè, các bạn sẽ lấy dấu điểm này nha, trên phần. Phần ngang đáy thân sau sẽ thấp hơn phần ngang đáy thân trước là 1 cm. Phần này là 1 cm. Từ điểm này các bạn sẽ lấy phần ra đáy thân sau. Ra đáy thân sau các bạn sẽ xác định là bằng vòng mông chia cho 10. Mông lúc nãy là 94, các bạn sẽ chia 10 là 9.4. Có thể lấy tròn là 9.5.
Và để vẽ phần đường cong đáy này, từ điểm này các bạn sẽ lấy ra khoảng 1 đến 1.5 cm. Nếu như mà mình mông bự thì mình sẽ lấy là 1.5, còn nếu mông nhỏ thì mình sẽ lấy là 1 cm. Đây, phần này sẽ là 1 đến 1.5. Sau đó các bạn sẽ đặt cây thước cho hai điểm này là giao nhau ha, để mình kẻ cái phần đường nghiêng đáy thân sau. Và từ điểm này các bạn sẽ lấy lên từ 3 đến 3.5 cm. Đằng này mình sẽ lấy là 3.5, 3 đến 3.5 cm cho cái phần lên đây. Để vẽ phần cong đáy nè, các bạn sẽ nối hai điểm này, chia đoạn này thành hai phần bằng nhau. Tiếp tục chia đoạn này thành hai phần bằng nhau. Sau đó mình sẽ nối với lại cái phần gấu quần ở đây. Thì từ phía này lên các bạn sẽ đi cho nó nhẹ thôi nha, không nhẹ nhẹ ở đây thôi. Và phần này thì mình sẽ cho nó cong nhiều. Bây giờ các bạn sẽ xác định phần vòng bụng thân sau. Các bạn cũng lấy bằng vòng bụng chia 4. Và thân sau mình sẽ làm 1 đến 2 ly tùy các bạn ha. Ví dụ mình làm 1 ly ở đây, mình cũng làm là 3 cm. Thì các bạn đặt cây thước từ điểm này, số đo là bằng vòng bụng chia 4 cộng 3. Lúc nãy mình có tính là 22.25. Điểm này sau đó mình sẽ nối với lại phần sườn quần này thôi. Và thân trước mình có làm cạp rời, thân sau mình cũng làm cạp rời. Cạp rời thân trước là 3.5 cm, thân sau mình cũng lấy là 3.5. Và một cái ly này các bạn sẽ chia đôi cái đoạn này ra thành hai phần bằng nhau nè. Sau đó mình sẽ vẽ vuông góc với lại cái đường này nhé. Và thân sau điểm cuối của cái phần ly mình sẽ lấy từ đường ngang mông là mình sẽ lấy lên từ 6 đến 7 cm. Phần ly của mình là 3 cm. Và dĩ nhiên là phần cạp rời thì mình sẽ cắt rời ra, mình bỏ cái phần này đi. Đây là mình xong phần rập quần thân sau. Và trước khi cắt rời cái phần rập thân sau thì các bạn nên kiểm tra lại trước xem là những cái phần đường sườn, sườn trong và sườn ngoài đã bằng nhau chưa. Đây, sườn ngoài là bằng nhau rồi. Nếu như các bạn đo cái phần sườn trong nè, mà thân sau nó bị ngắn hơn so với phần thân trước, thì tức là cái phần độ cong của các bạn vẽ chưa có đủ cong, các bạn sẽ cần cho nó cong nhiều hơn, cho nó bằng với lại phần thân trước. Còn nếu như sau khi các bạn đo mà cái phần thân sau, cái sườn trong nó bị dài hơn, thì các bạn có thể là cần hạ xuống cái phần đáy của mình thấp hơn, có thể là xuống thêm 0.5 cm ha, vẫn được nha. Đây mình đo thì nó hơi bị dài hơn, và mình cho cái độ cong thì nó lược ít hơn chút xíu. Khi mình đánh cong quá thì nó sẽ làm tăng cái phần chiều dài của mình. Sau đó các bạn đo lại xem đã bằng chưa. Đây, bây giờ hai phần đã bằng nhau rồi là được ha. Sau đó mình sẽ cắt rời phần rập này ra. Khi các bạn cắt rời phần rập ra thì các bạn sẽ lưu ý là phần thân phía trước mình có làm một cái phần xếp ly ở đây. Thì khi các bạn cắt cái phần rập ra thì các bạn nhớ bù cái phần ly này. Thường là cái phần ly này nó sẽ lên khoảng 0.5 cm ở đây. Thì các bạn sẽ cắt ra như thế này. Thì khi mình gấp vào nó sẽ bằng, là nó sẽ không bị thiếu hụt cái phần vải của mình ha. Đây, cái phần đường cong của mình nó vẫn trơn như thế này. Tương tự thân sau các bạn cũng lấy lên là 0.5. Từ đây nè, từ chính giữa các bạn sẽ lấy lên là 0.5. Cả phần trên lưng và cả phần phía dưới này, để khi mình gấp vào nó sẽ không bị thiếu cái phần này ha. Đây, khi mình gấp vào thì hai phần đường thẳng của mình nó vẫn thẳng, nó không bị gấp khúc, không bị mất cái phần vải, hụt phần vải của mình ha.
Và mình sẽ cắt rời hai cái phần lưng này ra để mình xen dấu cho phần lưng. Đây là phần thân trước, đây là phần thân sau. Đây các bạn kẻ một cái đường thẳng như thế này. Sau đó mình có thể vẽ một cái đường vuông góc lên ở đây. Thì cái đường này chính là phần đường sườn ha. Đây là phần đường sườn nè. Thì các bạn xác định xem là cái phần thân trước, đâu là cái phần sườn. Đây, phần sườn thân trước nằm phía ngoài. Mình đặt vào ở đây để mình xen dấu cho cái phần lưng. Các bạn nhớ gấp cái phần lưng, bỏ cái phần ly này đi. Đây, cái phần ly này mình gấp bỏ đi để mình xen dấu cái phần lưng ha. Và phần phía trước mình có làm cái phần dây kéo có phần đáp khóa. Thì mình sẽ cần cộng thêm cái phần đáp khóa này. Trung bình là mình sẽ làm cái phần đáp này là 3,5 cm. Các bạn nối thẳng cái đường này ra. Đây là phần thân trước và đây là phần thân sau. Thân sau thì các bạn xác định xem là cái phần nào là phần sườn. Khi mình xếp như thế này thì đây là phần đường sườn. Thì các bạn sẽ cần quay ngược lại sao cho hai phần sườn là trùng nhau ha. Và cũng gấp cái phần ly này vào. Phía này là phần thân trước, phía này là phần thân sau. Và khi các bạn cắt cái phần này ra, các bạn nhớ đánh dấu, bấm dấu những cái đường như là phần giao nhau giữa phần sườn nè. Đây, những cái điểm này thân trước và thân sau các bạn nhớ đánh dấu để khi mình may mình không bị lộn ha. Và cũng cắt rời phần lưng quần này ra. Ngoài ra mình còn làm cái phần túi chéo ở phần thân trước. Thì mình sẽ xen dấu cái phần này để mình lấy cái phần miệng túi ha. Đây, gấp phần ly lại để xen dấu cái phần sườn. Phần túi thì tùy theo chiều dài các bạn mong muốn tới đâu ha. Ví dụ nó sẽ nằm tới ngay cái phần đường ngang đáy của mình cũng được ha. Độ rộng cũng tùy các bạn ha. Thường nó sẽ qua cái phần miệng túi từ 5 đến 6 cm. Các bạn sẽ cắt rời cái phần miệng túi ha. Sau đó mình sẽ gấp đôi cái phần này vào và quay phần quần lại để xen dấu phần miệng túi. Đây, hai phần đường sườn trùng nhau là được ha. Đây, được phần túi như thế này. Thì cái phần túi này mình sẽ cắt bằng vải túi ha. Vải túi thường mình sẽ may vải mỏng hơn vải chính. Và sẽ có một cái miếng đắp ở đây là sẽ trùng với lại vải chính của mình. Miếng đắp này các bạn có thể cắt theo cái hình dạng như thế này. Như vậy sau khi vẽ xong phần rập quần thì mình sẽ được phần thân trước. Thân trước các bạn sẽ cắt hai mảnh. Thân sau các bạn cũng cắt hai mảnh. Đây là phần túi, các bạn cũng cắt hai phần như thế này. Và hai miếng đắp túi. Đắp túi là cái hình dạng như thế này nha. Lưng quần các bạn cũng cắt hai mảnh. Tiếp theo mình sẽ xen dấu rập và cắt trên vải. Để cắt được hai thân đối xứng thì thường mình sẽ gấp đôi vải lại như thế này. Cắt hai lần thân trước và hai lần thân sau liền với nhau như thế này luôn ha. Các bạn xen dấu rập theo bình thường ha. Với phần lưng nè, mình sẽ chừa là 1 cm. Phần túi là 1 cm. Phần sườn các bạn có thể chừa từ 1,5 đến 2 cm. Để khi mà trong quá trình mình mặc mà nó có bị chật, bị rộng thì mình có thể điều chỉnh cái phần này. Tương tự sườn trong cũng chừa từ 1,5 đến 2 cm. Phần lai thì tùy các bạn muốn làm phần lai như thế nào. Ở đây mình làm lai lật nên là mình sẽ chừa là 3,5 cm. Và nhớ đánh dấu điểm mình làm phần ly. Phần mo nè, mình vẫn chừa là 1 cm tới đây. Và đường cong đáy nè, cong đáy nếu như bạn nào may giỏi rồi thì mình sẽ chừa khoảng 0,8 cm thôi. Mình may cái phần đường cong đáy nhỏ thì khi mình mặc nó sẽ không bị tích cái phần vải ha. Tương tự thân sau cũng vậy ha, mình chừa phần sườn thân trước bao nhiêu, phần sườn thân sau mình cũng chừa như vậy. Phần lai thân trước chừa bao nhiêu, thân sau mình chừa như vậy. Riêng cái phần đường
đường cong đáy nè. Mình có thể chừa cái phần này, phần cong đáy mình vẫn chừa khoảng nhỏ nha, khoảng 0,8 cm thôi. Còn từ phần ngang mông trở lên là các bạn có thể chừa đi thẳng như thế này cũng được. Trong quá trình mình mặc mình có thể điều chỉnh cái phần này. Và nhớ cách phần ly, sang dấu phần ly như thế này. Ngoài ra khi các bạn sang dấu thì các bạn có thể bấm dấu luôn, sang dấu như cái đường như là đường ngang mông, ngang đáy của mình, ngang gối của mình. Để khi mình ráp hai phần nó sẽ khớp với nhau nha. Sau đó các bạn cắt ra như bình thường thôi. Đây là phần cắt cho phần túi quần. Các bạn cắt đối xứng hai bên ha. Phần túi quần này sẽ có một cái miếng đáp ở đây. Đây là phần miếng đáp, phần này sẽ lộ ra ngoài ha. Hai bên. Và hai miếng đáp trong hay cái phần miệng túi, để khi mình có lộ cái phần miệng túi ra thì nó sẽ không thấy cái miếng lót của mình nha. Và đây là phần mình làm cho cái phần môi quần, gồm một miếng đáp khóa và một phần môi. Đây mình cắt môi rời ha. Hôm nay thì mình sẽ không nói chi tiết về cái phần môi quần cũng như phần đắp khóa này nha. Tại vì mình đã có cái video hướng dẫn rất là chi tiết rồi. Bạn nào chưa biết cách thì có thể xem ở trong video hướng dẫn cách may dây kéo khóa quần tây nha. Với phần lưng quần thì mình sẽ dùng keo để ép. Các bạn có thể, nếu các bạn có thì các bạn có thể dùng keo lụa. Còn nếu không có keo lụa thì các bạn có thể dùng keo vải mỏng ha. Đây là phần rập của phần lưng quần này. Các bạn khi sang dấu các bạn nhớ đánh dấu phần thân trước và thân sau. Và thân sau khi mà các bạn cắt cái phần lưng, các bạn chừa cái phần đáy quần thân sau, các bạn chừa bao nhiêu thì phần keo này các bạn cũng chừa khoảng chừng đó nha. Thì mình may lên cái phần lưng nó cũng phải bằng với lại phần quần của mình. Và các bạn sẽ cắt hai mảnh đối xứng với nhau. Mình chưa cắt phần vải nha, chút nữa mình ủi keo lên phần vải xong rồi mình mới đi cắt cái phần vải rời ra phần lưng nha. Bây giờ mình sẽ tiến hành đi ráp may phần quần. Thì đầu tiên luôn luôn là mình sẽ may những cái phần ly trước. Đây phần thân trước có một cái ly nhỏ bên đây. Cái này thì mình chỉ cần gấp vào như thế này thôi. Các bạn có thể để cho cái phần ly nó phồng như thế này, hoặc là nếu mình không thích thì mình có thể may một đoạn ngắn ở đây. Mình sẽ may một đoạn khoảng 4 cm ha, cho nó phần ly nó giữ lại của mình, nó phần phía trên nó không bị lùng bùng quá. Đây mình sẽ may hai bên vào trước. Và nhớ lại mũi chắc chắn ở đây. May xong phần ly thì mình sẽ tiến hành may phần túi. Về phần túi thì mình cũng đã hướng dẫn nhiều trong các video về may quần rồi, nên là bữa nay mình chỉ nói sơ qua thôi nha. Đây là phần túi thì các bạn sẽ may hai cái miếng đáp cùng màu vải chính vào đây. Đây mình sẽ may liền vào với nhau như thế này. Sau đó thì các bạn sẽ úp phần mặt phải của túi nè vào phần mặt phải của vải, may một đường ở đây. May xong thì các bạn sẽ lật ra, may mí một đường trên cái phần vải này cho chằng cái phần miệng túi. Sau đó may nối liền phần phía dưới và may nối hai phần hai bên để cố định phần túi này lại là được nha. Bây giờ mình sẽ tiến hành may phần dây kéo khóa vào. Và với những cái quần mà có cái phần túi thì thường mình sẽ may thêm hai cái miếng như thế này để giữ cái phần túi nó căng, nó không bị trùng bùng cái phần túi này nha. Đây, các bạn sẽ may vào cái phần túi này, các bạn mở ra và may vào đây. Sau đó lật ra và may với bên còn lại như thế này thì nó sẽ giữ căng cái phần túi của mình ha, nó không bị lùng bùng cái phần túi này, và cái phần dây kéo của mình nó cũng êm hơn.
Cái phía bên mà mình sẽ may phần đáp khóa thì mình sẽ may lộn ngược lại nha. Đây, nó sẽ quay vào với nhau như thế này, nên là mình sẽ quay ngược cái phần này xuống. Đây mình sẽ may 2 miếng dằn túi như thế này. Bên này là bên mình may moi, bên này là mình sẽ may phần đáp khóa. Sau đó mình sẽ may phần dây kéo vào như bình thường thôi nha. Phần dây kéo thì mình đã có video hướng dẫn rất là chi tiết rồi. Bạn nào chưa biết cách thì có thể xem ở video hướng dẫn cách may dây kéo khóa quần tây nha. Bây giờ mình sẽ may vào. Đây, sau khi mình đã may xong phần dây kéo khóa và cửa quần của phần thân trước, bây giờ mình sẽ tiến hành ráp may với phần thân sau. Phần thân sau mình có làm cái phần bên này thì các bạn cũng may 2 phần bên này vào. Đây, phần bên mình có làm là 3 cm. Sau đó tiến hành ráp may 2 phần sườn hai bên. Sau khi đã may nối phần sườn ngoài như thế này, đây là phần sườn ngoài giữa thân trước và thân sau. Đây, khi các bạn may thì mình có những cái điểm mình đánh dấu rập nè, thì mình sẽ khớp thân trước và thân sau trùng với nhau, thì khi mình may vào hai bên nó sẽ bằng nhau ha, sẽ không bị lệch cái phần sườn. Và nếu như các bạn may cái phần lai bình thường, lai gấp bình thường thì các bạn có thể may xong rồi mình mới may phần lai cũng được. Còn mình may phần lai lật nên là mình sẽ may phần lai trước khi mình ráp cái phần sườn trong lại nha. Đây mình có đánh dấu một điểm 3.5 cm ở đây, thì các bạn sẽ gấp lên, may một đường ở đây. Sau khi may xong thì mình sẽ lật cái phần lai này lên. Đây, các bạn nhìn cái phần bên hông nè, mình sẽ đẩy nó lên như thế này và may chặn hai bên cũng như là phần chính giữa. Vuốt ra thẳng và may một cái đường chính giữa ở đây. Được cái phần lai quần lật như thế này, sau đó mình sẽ đi ủi phẳng trước nha. Đây, ủi xong mình sẽ được hai cái phần lai lật như thế này, và các bạn cũng ủi thẳng lên cái phần sườn ngoài, và nếu may cái phần ly thì mình cũng ủi lên cái phần ly. Sau đó tiến hành ráp may hai phần sườn trong. Tiếp theo mình sẽ may phần lưng quần. Các bạn sẽ cắt một cái phần keo giống như là cái phần cặp mình đã vẽ ha. Sau đó mình sẽ ủi lên cái phần vải và cắt mỗi phần là 2 lớp như thế này. Sau đó đặt 2 lớp mặt phải vào với nhau và mình sẽ may liền cái phần phía trên này. Và với cái lớp lót phía trong mình sẽ đi may viền. Cái này tùy chọn ha, các bạn không may cũng được ha, mình có thể gấp vào trong cũng được. Mình muốn cho cái sản phẩm nó đẹp hơn thì mình sẽ may viền. Viền thì các bạn sẽ cắt bằng vải xéo 45 độ nha. Đây mình được hai cái phần lưng như thế này. Bây giờ trước khi ráp vào thì mình sẽ may những cái con đĩa. Đây là những cái phần đĩa để mình mang dây lưng đó các bạn. Các bạn may là khoảng 1 cm ha, sau đó lộn ra. Chiều dài của đoạn này là khoảng 8 cm nha. Sau đó mình sẽ may từ 5 đến 6 cái đĩa chung quanh cái phần lưng quần này. Đây, các bạn sẽ may cố định vào trước rồi mình mới may cái phần lưng lên ha, cho nó không bị lộ ra. 1 2 3 4 và khoảng 5 cái ở đây nha. May xong một đường các bạn sẽ may thêm cắt thêm khoảng 1 cm ha, cho nó cố định ở phần phía dưới này. Sau đó tiến hành ráp may phần lưng vào. May xong bên cái phần cửa quần này thì mình có thể may thẳng hoặc là mình sẽ cắt thành cái hình mũi tên như thế này. Cắt trừ 1 cm đường may ha, sau đó mình sẽ lộn lại phần may.
Đây là phần phía sau lưng nè, phần nối giữa lưng nè, các bạn cũng may lộn lại ha. Đây là phần đầu nha. May xong những cái phần đầu này rồi, bây giờ mình sẽ may cái phần lớp trong vào. Vì lớp trong mình đã may viền rồi nên là mình chỉ cần gấp xuống và mình sẽ may lọt khe phía dưới nha. Còn nếu như bạn nào không may viền thì các bạn sẽ cần gấp cái phần mép phía trong vào. Và có thể các bạn có cần phải lược chút cho nó thẳng cái đường gấp thì mình mới may cái phần này ngoài vào nha. Nhớ đẩy phần mép lên trên. Đây, sau khi đã may xong phần lưng quần rồi, cuối cùng các bạn sẽ gấp những phần con đĩa này lên để may cố định vào phía trên này. Đây, các bạn sẽ lật ra may ở đây, may hết những cái phần này vào. May xong thì mình sẽ may cái phần đáy quần lưng sau. Đây, các bạn sẽ may phần đáy quần. Đây là mình sẽ hoàn thành chiếc quần này nha. Cuối cùng các bạn sẽ đi làm khuy và đơm nút cho phần lưng quần là mình đã hoàn thành chiếc quần này rồi. Chúc các bạn thành công. Thân chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video khác.